À, mấy con nhìn cá bơi nè. Các con ơi, cá bơi nè. Rớt cái điện thoại xuống này. Rất mùi mới. Thế giới di động làm chi? Đâu đâu. Con nó ngu ghê á, đồ ăn này không ăn. Nó luồn một con lóc ở dưới kìa. Cá chùi kiến. Ừ. Cá chùi hồ. Đẹp ha. Đúng rồi. Ồ, chứ mỗi người đam mê. Chứ Răng mẹ thích đi uống cà phê. Ngộ nha. Chủ mình chủ có nói để hàng mẹ muốn muốn đi uống cà phê bữa mà có đâu có đi ngon. Để ăn xong đi về. Bạn đi đang có một bát hai ly cà phê 2 giờ ăn uống. Cà phê là muốn để cho uống hai ba lần rồi nha. Làm mệt á.